Xin chào các bạn, trong phần vẽ 3D của Gillette Tool, hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn cái công cụ Gillette Envelope Distortion. Thì cái công cụ này hiện tại nó đang bị ẩn. Đó, khi mà chúng ta có cái chi tiết họa tiết lên thì nó mới hiện lên như mấy công cụ này. Thì bây giờ tôi sẽ mở một Gillette làm ví dụ. Thường khi chúng ta vẽ thì chúng ta cũng nên xóa những cái mà trong cái line, cái vector mà nó bị dư thừa, chúng ta bỏ đi. Ta chỉ giữ cái vector chính thôi. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bấm, chúng ta nhấn vào cái vector ấy, thì nó sẽ hiện lên cái Gillette Envelope Distortion. Rồi, chúng ta bấm vào. Ở cái phần này thì nó có hai cái cách để chúng ta điều chỉnh họa tiết. Cách thứ nhất là copy, cách thứ hai là bóp méo cái họa tiết. Thì đầu tiên tôi sẽ hướng dẫn các bạn là cách thứ nhất, tiếp original Gillette copy. Thì việc đầu tiên là chúng ta chỉ cần là gấp cái họa tiết này qua bên kia. Rồi, chúng ta bấm vào Path. Rồi, chúng ta có hai cái họa tiết. Nếu chúng ta đã có hai cái họa tiết thì chúng ta sẽ xeo lại, xây layer. Chúng ta họa tiết này. Rồi chúng ta có hai họa tiết như vậy. Rồi bây giờ sẽ hướng dẫn các bạn cái họa tiết thứ hai, bóp méo.
Rồi bây giờ chúng ta sẽ bóp méo cái họa tiết này ha. Rồi display origin select cut. Rồi chúng ta bấm path cho trò nó chạy, cũng giống như thế kia. Chúng ta sẽ đó xây nó lại. 2 họa tiết 2 cell. Rồi chúng ta bấm Philip rồi xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn ở công cụ kế tiếp. Xin chào và hẹn gặp lại.